Xin chào, Xin chào các bạn. xin chào. 안녕하세요. 안녕하세요. Xin chào. 예, 까먼, 까먼. 예, 감사합니다. 예. 제가 할 수 있는 말은 이 두 가지 말밖에 없습니다. 예, 여러분 반갑습니다. 예, 어, 저희 교회에 뭐 짱짱한 목사님들이 참 많은데, 그럼에도 불구하고 이제 부족한 저를 이렇게 강사로 좀 불러주셔서 예, 너무 감사드립니다. Cảm ơn quý vị đã hôm nay tôi có cơ hội đến đây để chia sẻ với quý vị tối hôm nay. 네, 저를 이렇게 초청해 주신 이유가 뭐 다른 게 아니고 제가 예전에 그 베트남에서 한 2년 정도 살았거든요. 그래서 이제 아마 부른 걸로 제가 생각하고 있습니다. Tôi có cơ hội sống ở bên Việt Nam là khoảng 2 năm, cho nên là tôi cũng có một số kinh nghiệm ở tại Việt Nam. Hôm nay tôi cũng muốn chia sẻ tại đây. 예, 제가 이 교회에 오기 전에 3년 전에 이제 베트남 호치민에서 한인교회에서 사역을 했었습니다. Cách đây 3 năm trước khi đến đây thì tôi về Việt Nam và tôi có việc Chúa tại thành phố Hồ Chí Minh. 예, 교회 이름이 이제 사이공 한맘 교회였고, 그 교회에서 한 2년 동안 제가 사역을 했었습니다. Và tại thành phố Hồ Chí Minh thì tôi có cơ hội ở 2 năm và tôi phục vụ Chúa cho một hội thánh ở người Hàn tại đây. 예, 2년이지만 이 베트남에 대한 기억이 참 좋았습니다. 2 năm mà tôi nhớ rất là nhiều điều về Việt Nam. 사실 베트남 그 호치민에 있으면서 한국에 들어오고 싶지 않았습니다. Và khi mà tôi ở Việt Nam thì tôi cũng rất là vui, cho nên là tôi không muốn qua Hàn Quốc. 예, 베트남 분들이 너무 친절하고 좋고 음식도 너무 잘 맞았고 그리고 무엇보다도 이제 물가가 굉장히 저렴했습니다. Ở Việt Nam thì người Việt Nam rất là thân thiện, món ăn thì rất là ngon và cho nên là giá thì rẻ nữa. 음식이 너무 맛있습니다. 음식. Tôi rất là thích món ăn Việt Nam. 그런데 이제 우리 가정을 향한 하나님의 뜻이 조금 달랐던 것 같아요. 예. Cho nên vì một số vấn đề của gia đình cho nên là 저 아내는 베트남에 더 머물고 싶었지만 임신 중이었던 제 아내가 갑작스럽게 임식 중독이 이제 오게 되는 바람에 이제 한국에 들어오게 되었습니다. vì lúc đó thì vợ tôi mang bầu, cho nên là có một số trục trặc về sức khỏe, cho nên là chúng tôi phải quay lại Hàn Quốc. 참 감사한 게 그래도 이렇게 한국에 들어와서 참 좋은 교회를 하나님께서 만나게 해주시고 또 이렇게 좋은 성도님들 만나게 해주셔서 너무 감사하게 생각하고 있습니다. Và sau khi tôi qua lại Hàn Quốc thì tôi có cơ hội phục vụ Chúa tại hội thánh tại đây. 한국에 들어오지 않았다면 이렇게 귀하신 또 여러분들을 만날 수 있는 기회가 없었을 텐데 이렇게 와서 또 여러분들을 만나게 되어서 너무 또 감사하게 생각하고 있습니다. Và khi thật sự nếu mà tôi không quay lại Hàn Quốc thì hôm nay tôi cũng không có mặt tại đây, không thể gặp được các bạn tại đây, rất là, nhưng mà cảm ơn Chúa rất là nhiều. 자, 이 시간에는 짧은 시간인데 로마서에 대해서 잠깐 간단하게 여러분들과 좀 살펴보고자 합니다. Thời gian này tuy ngắn nhưng mà tôi muốn chia sẻ cho quý vị một xíu điều về Kinh Thánh trong sách Roma. 우리 간도사님께서 이제 복음에 대해서 여러분들에게 이렇게 잠깐 좀 설명해 달라고 이야기를 해서 복음 하면 이제 로마서라고 할 수 있거든요. 그래서 로마서를 이제 선택을 하게 되었습니다. Khi tôi muốn chia sẻ về phúc âm, về tình yêu của Chúa, cho nên là hôm nay tôi chia sẻ về sách Roma, chứa đựng về những cái điều rất là đặc biệt. 혹시 여기서 성경을 읽어보신 분 있으십니까? Ở tại 성경을 đây có bạn nào đã đọc Kinh Thánh rồi không? Giơ tay lên nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi. 그렇죠. 예, 감사합니다. 예. Cảm ơn các bạn. 나머지 분들은 그럼 성경을 한 번도 안 Hy vọng các 읽어보셨네요, 그렇죠? bạn sắp tới, những anh chị em nào có cơ hội nếu muốn đọc Kinh Thánh thì có thể đọc thử nha. 그리고 로마서는 성경도 한 번도 들어보신 적이 없으시죠? 예. Các bạn hồi giờ các bạn có nghe về Roma, sách Roma chưa ạ? 예. 좋습니다. 그러면 제가 아주 간단하게 이제 복음에 대해서 이야기하고 마치도록 하겠습니다. 예. Tôi nói ngắn về phúc âm và tôi sẽ kết thúc tại đây. 여러분들 교회에 오시면서 복음이라는 말을 들어보셨어요? 복음. Các bạn khi mà đến nhà thờ các bạn nghe từ phúc âm chưa ạ? 자, 반응이 없으시네요. 자, 아마 교회 오시면서
뭐 여기서 이제 한글 교실에 아마 오시는 분들이 참 많을 텐데 뭐 복음 예수님에 대한 얘기를 한 번씩은 다 들어보셨을 거예요. Chắc có thể các bạn đến đây học tiếng Hàn và có nghe về Chúa Giêsu rồi đúng không ạ? 로마서라는 성경을 보시면 이제 로마서가 총 16장까지 이제 이렇게 이루어져 있거든요. Trong sách Kinh Thánh Roma thì nó có 16 đoạn anh chị em. 자, 이 로마서의 그 시작이라고 할 수 있는 로마서 1장부터 3장까지에서는 모든 인간이 죄인이다라고 이야기를 하고 있습니다. Từ chương 1 đến chương số 3 nói về tất cả nhân loại đều phạm tội. 로마서는 처음부터 좀 기분 좋게 시작하지는 않습니다. Cho nên sách những chương đầu tiên nói về những cái điều không có tốt. 시작부터 우리의 기분을 조금 안 좋게 만들면서 시작을 합니다. Cho nên đọc 3 chương đầu thì có nhiều người không có thích. 왜 그러냐면 로마서 1장부터 3장까지 하고 있는 이야기가 뭐냐면 당신은 죄인입니다라고 이야기하고 있기 때문입니다. Tại vì Kinh Thánh nói rằng là chính bạn là người có tội cho nên là thường thì mình không có thích. 여러분 한번 생각해 보십시오. 어떤 사람이 그 누구가 자신을 가리켜서 너는 죄인이야, 너는 나쁜 놈이야라고 이야기하는데 기분이 좋겠습니까? Cho nên các bạn suy nghĩ bây giờ có một người nào đó tự nhiên cái nói mình anh là người phạm tội thì các bạn thấy sao ạ? Rất là 자, không vui đúng không ạ? 이 로마서 1장에서 3장까지 당신은 죄인입니다라는 이 말을 들으면 사실 기분이 나빠요. 그런데 여러분들 이것은 엄연한 사실입니다. Thì thật sự thì mình nghe nói ồ mình là người có tội trong cái sách Roma này nhưng mà 여러분들 그렇습니다. 우리는 모두 죄인입니다. 그것도 하나님의 진노 아래에 있는 죄인이다라고 성경이 이야기를 하고 있어요. nhưng mà Kinh Thánh nói là thực tế chúng ta là người có thể là chúng ta không vui nhưng mà thực tế Kinh Thánh nói là chúng ta là những người có tội anh chị em. 여러분들 인간이 막 화려한 문명을 세우고 또 기술이 어떻게 말하면 최첨단을 달리고 있지만 인간의 부인할 수 없는 실존은 우리 인간이 구원이 필요한 존재라는 것입니다. Con người chúng ta có thể làm phát minh rất là nhiều điều rất là giỏi nhưng mà thực tế thì chúng ta là những người có tội anh chị em. 그렇죠. 그래서 이것이 우리에게 있는 어떻게 말하면 나쁜 소식이라고 할 수 있어요. 우리는 죄인이다라는 것이 우리에게 있는 나쁜 소식입니다. Cho nên điều quan trọng thứ nhất là chúng ta là những người có tội và ở dưới cái sự phán xét của Chúa Trời anh chị em. 교회 오면 이제 복음이란 말을 듣는데 복음은 다른 말로 하면은 기쁜 소식이에요. 기쁜 소식. Các bạn có thể đến nhà thờ và các bạn nghe rằng là phúc âm và phúc âm là cái tin vui anh chị em. Phúc âm là tin vui. 여러분들 살면서 이렇게 기쁜 소식을 듣잖아요, 맞죠? 살아오면서 보시면 이제 어떤 기쁜 소식을 들을 때 여러분들 기분이 어떠십니까? 그때마다? Cho nên trong cuộc sống các bạn nghe nói có tin vui thì các bạn tâm trạng như thế nào ạ? Vui. 그렇죠. 기쁜 소식을 들으면 당연히 기분이 이렇게 좋아지겠죠. 예. Phần khi chúng ta nghe một cái tin vui thì chúng ta rất là mừng đúng không ạ? 교회에서 말하는 복음 이것은 바로 기쁜 소식입니다. 우리에게 기쁜 소식이에요. Cho nên hội thánh các bạn đến hội thánh nghe nói là từ phúc âm là có nghĩa là một cái tin vui cho các bạn. 자, 이 기쁜 소식 복음을 제가 간단하게 요약하면 이것입니다. Và phúc âm là điều mà tôi đã nói tóm gọn lại cho các bạn. Đó là tin vui. 인간은 모두 다 죄인인데 그런데 하나님께서는 그런 우리를 버려두지 않으시고 예수님을 보내주셨다는 것입니다. Chúng ta là người có tội nhưng mà Chúa Ngài không phạt chúng ta mà Ngài sai con Ngài là Chúa Giêsu đến để mà gánh thay tội cho chúng ta anh chị em. 그리고 예수님께서는 이 땅에 오셔서 우리의 죄를 대신해서 십자가에 달려 죽으시고 3일 만에 부활하셨다는 것입니다. Chúa Giêsu đã đến trần gian này đã chết trên cây thập tự giá và 3 ngày sau Chúa Giêsu đã sống lại. 그리고 그 예수님을 믿는 사람은 누구든지 죄를 용서받고 구원받을 수 있는 길이 열렸다는 것입니다. Cho nên tất cả ai đặt niềm tin vào Chúa Giêsu thì nhận được sự cứu rỗi của Chúa.
자, 이것이 그런데 정말로 우리에게 기쁜 소식이 되기 위해서는 반대편의 나쁜 소식이 얼마나 나쁜 소식인지를 우리가 알아야 됩니다. Và chúng ta sẽ tìm hiểu về trước khi chúng ta có niềm vui sự cứu rỗi thì chúng ta sẽ có một cái niềm cái thông tin có một điều rất là buồn anh chị em. 자, 우리에게 있는 나쁜 소식이 무엇일까요? 자, 방금도 우리가 이야기했지만 나쁜 소식은 우리가 죄인이라는 것과 우리가 지금 죽으면 지옥에 갈 수밖에 없는 그런 사람들이라는 것입니다. Cái tin buồn đó là gì? Chúng ta là những người có tội. Sau khi mà qua đời thì chúng ta sẽ bị phạt vào hỏa ngục. 예수님을 믿지 않는 사람들은 이 땅에서 잘 살아가고 있는 것처럼 보이지만 결국에는 죄의 종으로 사탄의 종으로 살아가고 있는 것이고 결국에는 심판과 지옥이 기다리고 있다는 것입니다. Cho nên dù chúng ta sống ở đây hạnh phúc, giàu có, nhưng mà nếu chúng ta không có để đặt niềm tin của mình nơi Chúa thì chúng ta là những người có tội thì chúng ta sẽ bị phán xét. 자, 그래서 이 나쁜 소식이 정말로 우리에게 나쁜 소식으로 다가와야 되는데 Cho nên cái tin này tin rất là xấu đối với chúng ta đúng không ạ? 자, 이 나쁜 소식이 우리에게 정말로 나쁜 소식으로 깨달아지고 절감되어지고 이해되어질 때에 그때 복음이 기쁜 소식이 우리에게 되는 것입니다. Cho nên trong khi chúng ta nghe rằng chúng ta là có cái tin buồn đó là chúng ta phạt, nhưng mà có một cái tin vui mà chúng ta sẽ được nhận trong sự cứu rỗi đó là 여러분들은 어떠십니까? 여러분들이 이렇게 나는 선한 사람이야, 좋은 사람이야라고 생각하는 분들도 많을 것입니다. tôi nghĩ rằng có một số bạn nghĩ rằng là ông mình là người hiền lành, mình là một người sống tốt mà. 여러분들은 여러분들이 선한 사람, 좋은 사람이라고 생각하십니까? Các bạn nghĩ rằng mình là người sống hiền lành, một người sống rất là tốt không ạ? 아니면 나는 좀 나쁜 사람인 것 같아. 나는 조금 안 좋은 사람인 것 같아라는 생각이 드십니까? Nhưng mà có một bạn nói, ồ chắc tôi cũng người cũng không có tốt, người cũng không có chắc cái gì đó. 아마 사람마다 다 틀릴 것입니다. 어떤 사람은 나는 좋은 사람이야, 나는 선한 사람이야. 이 정도면 착하게 살고 있지라고 생각하는 사람도 있을 것이고, Nhưng mà cũng có một anh chị em nói là ồ tôi là người hiền lành, tôi sống những cái điều làm hiền lành cho nên là tôi sống rất là bình an. 나는 나쁜 사람이야, 나쁜 남자야, 나쁜 여자야. 나는 못됐어라고 생각하는 사람도 있을 것입니다. Nhưng mà có một số bạn nói ồ tôi thấy là mình là một người người phụ nữ xấu hay là một người nam xấu. 자, 어찌 됐든 간에 자신이 나는 선한 사람이야라고 생각하든지 아니면 나는 나쁜 사람이야라고 생각하든지 그것은 그렇게 크게 중요하진 않습니다. Cho dù mình một người nghĩ là mình là người tốt hay là người xấu, cái điều này không quan trọng anh chị em. 진짜로 중요한 것은 아무리 선한 사람이든지 아니면 아무리 악한 사람이든지 결국에는 하나님의 입장에서 봤을 때는 모두 다 결국에는 죄인이라는 사실입니다. Cho dù chúng ta tốt hay là chúng ta xấu thì không quan trọng, nhưng mà cái quan điểm của Đức Chúa Trời Ngài nhìn thấy tất cả chúng ta là những người có tội anh chị em. 왜냐하면 하나님은 죄가 하나도 없으신 100% 완벽하고 거룩하신 분이기 때문에 그래서 하나님의 관점으로는 모든 사람은 선하든지 악하든지 결국에는 다 죄인인 것입니다. Cho nên Đức Chúa Trời là đấng cực kỳ thánh khiết, cho nên tiêu chuẩn của Chúa khác với chúng ta. Chúng ta đều là những người có tội cả. 예, 우리 강도사님이 잘 설명하고 계시죠? 자, 그래서 모든 인간은 결국에는 다 죄인이고 그리고 죄를 가진 사람은 결국에 죽으면은 이제 하나님의 심판을 받을 수밖에 없다. 지옥에 갈 수밖에 없다는 것이 인간에게 정해져 있는 운명이라고 할 수 있어요. Cho nên cuộc đời con người chúng ta dù sống tốt đến cỡ nào, nhưng mà cuối cùng chúng ta cũng là những người có tội và chúng ta phải bị phạt nơi hỏa 야, ngục đời đời. 그런데 하나님은 우리를 창조하신 하나님은 우리를 너무나 사랑하세요. Nhưng mà đấng tạo hóa của chúng ta là Đức Chúa Trời, Ngài rất là yêu thương chúng ta. 우리가
하나님과 멀어져서 우리가 지옥 멸망받고 심판받아서 지옥 가기를 원하지 않으시는 분이 우리 하나님이십니다. Đức Chúa Trời là đấng Ngài không muốn chúng ta bị phạt rồi phạt ở dưới hỏa ngục anh chị em. 하나님은 절대로 인간이 우리가 하나님의 심판받아서 지옥 가기를 원하지 않습니다. Cho nên chắc chắn Đức Chúa Trời Ngài không muốn chúng ta bị hình phạt đời đời. 그래서 우리를 살리기 위해서 우리를 구원하기 위해서 바로 예수 그리스도를 이 땅에 보내주신 것입니다. Cho nên Ngài muốn cứu rỗi chúng ta, cho nên Ngài mới gửi Chúa Giêsu vào thế gian này để nhằm mục đích cứu rỗi chúng ta. 예수님께서 십자가에서 우리 죄를 대신해서 모든 죄를 다 해결하셨습니다. Cho nên Chúa Giêsu là giải pháp duy nhất để mà Ngài đến thế gian này, Ngài cứu chuộc tất cả tội lỗi của chúng ta. 그 사실을 예수님께서 내 죄를 대신해서 십자가에서 죽으셨다는 그 사실을 받아들이기만 하면 믿기만 하면은 죄를 용서받고 구원을 받을 수가 있어요. Mình biết Chúa là đấng đã chịu chết thay cho mình, thì nếu mình tin nhận vào cái sự cứu chuộc của Chúa thì mình sẽ nhận được sự tha thứ của Chúa. 교회에서 전하는 복음은 이것이 핵심입니다. Và đây là trọng tâm của Hội Thánh Chúa muốn chia sẻ cho các bạn. 복잡한 거 하나도 없습니다. Không có gì phức tạp cả, đúng không ạ? 그래서 이렇게 생각하실 수도 있어요. 예수님만 믿는다고 죄 용서받고 구원받을 수 있는가? 착한 일도 해야 되지 않는가? 좋은 일도 해야 되지 않는가? 이렇게 생각하실 수도 있습니다. Có nhiều người nghĩ là mình tin Chúa Giêsu thôi sao? Hay là mình có cần vào làm việc lành hay việc gì nữa hay không? 뭐 불교나 뭐 힌두교에서 보시면 그렇죠. 힌두교에서 막 고행을 하고 또 불교에서 선한 일을 많이 하잖아요. Nhưng 그 이유도 결국에는 이제 그 사람들이 선행을 통해서 고행을 통해서 천국에 가기 위해서 그렇게 하는 것이지 않습니까? và có nhiều anh chị em theo những cái đạo về Hồi giáo hay là Phật giáo thì mình là ăn chay làm lành thì mình nghĩ là mình cũng có thể cứu rỗi, mà tại sao nghe nói chỉ có tin Chúa Giêsu nhận được sự cứu rỗi thôi sao? 그런데 기독교는 그런 거 하나도 안 해도 됩니다. Anh chị em, nhưng mà Cơ Đốc giáo, những người tin Chúa Giêsu, cái việc lành của chúng ta không đủ để chúng ta nhận được sự cứu rỗi anh chị em. 천국 가기 위해서 구원받기 위해서 뭐 착한 일을 많이 한다거나 아니면 힌두교에서처럼 막 고행을 많이 한다거나 그럴 필요가 전혀 없습니다. Để chúng ta nói là chúng ta sẽ nhận được cái sự cứu rỗi để chúng ta làm những việc lành, hay là chúng ta ép sát giống như những người Hồi giáo họ cầu nguyện rất là nhiều, thì không phải anh chị em. 예수님만 믿으면 됩니다. Chúng ta chỉ cần tin Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ nhận được sự cứu rỗi của Chúa. 너무 쉬워서 오히려 안 믿는 사람들이 있습니다. 그래서 Có nhiều người họ không tin Chúa Giêsu. 하지만 하나님께서 정해놓으신 방법입니다. 아주 우리 눈에는 쉬워 보이지만 하나님께서 우리에게 허락하신 방법입니다. 우리가 어떤 착한 일을 많이 해서 아니면 고행을 해서 우리가 천국에 가고 구원을 이룬 것이 아니라 바로 예수님에 대한 그 믿음 하나 가지고 하나님께서는 우리를 죄를 용서해 주시고 구원을 허락해 주시는 겁니다. Có nhiều điều mà chúng ta có thể suy nghĩ việc làm này nọ, nhưng mà anh chị em chỉ có nhận biết Chúa Giêsu, trở lại với Chúa Giêsu, tin nhận Chúa Giêsu, chúng ta mới hoàn toàn nhận được sự tha thứ của Đức Chúa Trời. Đây là giải pháp duy nhất mà Đức Chúa Trời dành cho con người chúng ta. 저는 여기 앉아 계신 여러분들이 진짜로 이 사실을 믿음으로 받아들여서 진짜 죄 용서받고 구원받아서 진짜 이 땅에서 행복한 신앙생활을 영위해 나갔으면 좋겠습니다. Và tôi ước ao rằng các bạn sẽ tin nhận Chúa Giêsu để nhận lấy cái sự cứu rỗi và sống một đời sống hạnh phúc. Amen. 아멘. 네. 예수님에 대한 믿음도 있어야 되겠지만 복음이 진짜 기쁜 소식이 되기 위해서는요. 반대편의 나쁜 소식, 그러니까 내가 죄인이라는 것을 절감해야 됩니다. Vậy thì đối diện với tin vui thì chúng ta có tin buồn này, đúng không ạ? Tin buồn là tin mà chúng ta sẽ bị phán xét. Nhưng mà tin vui đó là Chúa Giêsu là đấng cứu rỗi của chúng ta. 여러분들은 모르겠습니다. 여러분들은 혹시 살아오면서 내가 정말로
죄인이구나. 내가 뼛속까지 죄인이구나라는 것을 혹시 경험하고 깨달은 적이 있으십니까? Có bạn nào ở đây nói rằng ồ, mình sống một thời gian mình thấy ồ mình là cái người có tội, mình sẽ làm sao đây? Có không ạ? 내 안에 선한 것이 없구나라는 것이 와닿은 적이 있으십니까? Và mình thấy là ồ mình cũng không có làm những việc lành đủ để mà nhận được sự cứu rỗi. 여러분들 중요한데 이게 깨달아지고 이게 절감되어야지만 내가 왜 예수님이 필요한지, 내가 왜 복음이 필요한지, 내가 왜 하나님의 은혜가 필요한지를 알게 됩니다. Cho nên khi các bạn nhận biết mình là người có tội, mình là người không làm những cái việc lành đủ để nhận sự cứu rỗi, mà các bạn có thể suy nghĩ về nếu mình nhận Chúa Giêsu, nếu mình nhận sự cứu rỗi của Chúa Giêsu thì 어, 저는 지금도 종종 저 자신의 모습에 대해서 절망할 때가 있습니다. tôi thì cũng có nhiều lúc tôi có những cái lúc tôi tuyệt vọng anh chị ạ. 제가 목사이지만, 목스라고 하죠. 베트남에서는. 목사이지만, 제 안에 보이는 사악한 모습들이 있어요. Tôi là mục sư nhưng mà anh này 내 안에 보이는 사악한 모습들, 안 좋은 모습들, 죄된 모습들. nhưng mà vợ tôi thì thấy những cái điều trong tôi nó còn có những cái gian ác, 이기적이고 나만 생각하는 모습들이 있어요. một cái sự một cố chấp. 제가 와이프가 있는데 결혼한 지 한 10년 차 정도 되었습니다. Vợ chồng chúng tôi cưới được 10 năm rồi. 말로는 와이프를 사랑한다고 하는데 Tôi nói rằng tôi yêu vợ tôi nhưng mà 제가 하는 행동을 보면은 와이프를 과연 사랑하는 게 맞는가 하는 그런 이기적인 모습들이 있습니다. nhưng có những lúc mà những cái hành động của tôi là có yêu vợ tôi thật hay không thì 그리고 누군가 나한테 막 해코지를 하고 누군가 나를 이렇게 나에게 안 좋은 이야기를 하면은 nhưng mà tôi nghe những ai mà nói những cái điểm không tốt của tôi á, 그 사람이 마음으로 미워집니다. cho nên là tôi không thích người đó. 죄송합니다. Xin lỗi các bạn. 목사이지만 사람입니다. 예. Tôi là mục sư nhưng mà tôi cũng là con. 그래서 저는 제 자신의 그런 모습을 볼 때마다 종종 좌절하고 절망할 때가 있습니다. Cho nên khi mà nhìn lại bản thân mình thì tôi có những cái điều mà tôi thấy không tốt lắm. 제가 진짜 죄인이라는 것을 뼈저리게 깨닫습니다. Và tôi hiểu mình cũng là con người có tội. 그럴 때마다 제가 하나님께 고백하는 것이 있습니다. Và lúc đó tôi mới xưng nhận với Chúa Giêsu. 하나님, 저는 정말로 복음이 필요한 사람입니다. Chúa ơi, con là người rất là cần phúc âm của Chúa. 하나님, 여전히 제게는 예수님이 필요합니다. Con rất là cần Chúa Giêsu. 여전히 저는 하나님의 은혜가 필요합니다. Con rất là cần ân điển của Chúa Giêsu. 그렇게 고백하면서 기도합니다. Và tôi đến với Chúa và tôi trong sự cầu nguyện. 아마 여러분들도 그런 경험들을 해본 적이 있으실 것입니다. Có thể có một số bạn ở đây cũng kinh nghiệm điều đó đúng không ạ? 사랑하는 베트남 우리 성도 여러분, Các bạn anh chị em người Việt Nam thân yêu, 복음이 정말로 여러분들에게 기쁜 소식, 정말로 복음이 되기 위해서는 먼저는 자신에 대해서 절망해야 되고, phúc âm là gì? Phúc âm là một cái tin mừng. Và trước đó thì chúng ta thấy rằng chúng ta là những người sống trong tuyệt vọng. 나는 정말 어쩔 수 없는 죄인이구나라는 고백이 되어져야 됩니다. Và chúng ta hiểu rằng chúng ta là những tội nhân. 그리고 그런 나에게 복음이 정말 필요하구나, 예수님이 정말 필요하구나, 하나님의 은혜가 정말로 필요하구나 하는 고백이 되어질 때 Và tôi ước ao rằng các bạn hiểu rằng chính mình rất là cần phúc âm, rất là cần Chúa Giêsu, rất cần sự cứu chuộc của Chúa. 예수님의 복음이 정말로 여러분들에게 기쁜 소식이 될 것이고 Và Chúa Giêsu Ngài là đấng đem lại tin vui cho các bạn. 내가 왜 구원이 필요한 존재인지를 여러분들이 정말로 깨닫게 될 것입니다. Tôi ước ao rằng các bạn hiểu rõ về điều này. 저는 여기 계신 모든 분들에게 이러한 은혜가 있기를 주님의 이름으로 간절히 축복합니다. Xin Chúa ban phước cho anh chị em ở tại đây. 그래서 그냥 교회만 이렇게 왔다 갔다 하는
종교 생활이 아니라 정말로 여러분들이 행복한 신앙 생활을 영위해 나갔으면 좋겠습니다. Có thể chúng ta đến đây đến rồi về, nhưng mà tôi ước ao rằng các bạn sẽ nhận được cái hạnh phúc thật sự khi các bạn sẽ nhận biết về Chúa Giêsu. 정말 나에게 예수님이 필요하고 복음이 필요한 것이 자각이 되어져서 그래서 복음의 그 기쁨과 감격, 그 구원의 기쁨과 감격을 정말로 이 땅에서 누리면서 살아가는 여러분들이 되었으면 좋겠습니다. Và tôi ước ao rằng các bạn sẽ là những người nhận được sự tha thứ của Chúa, để nhận được sự cứu rỗi của Ngài, để rồi sống một đời sống hạnh phúc trên đất này. 그런 은혜가 여러분들 있기를 주님으로 간절히 축복합니다. Xin Chúa ban phước cho các bạn. Cảm ơn người ta. 네, 감사합니다. 예, 감사합니다.